chào các bạn, Em đây và Skincare Class đã quay trở lại với một chủ đề mà được rất nhiều các bạn yêu cầu. Đó chính là làm như thế nào để trị thâm, nám, tàng nhang và tất cả những dạng thức cường sắc tố khác. Thực ra thì Emmy và Happy Skin đã muốn làm video clip này từ lâu lắm rồi, nhưng mà khi mà càng tìm hiểu mới thấy rằng là có rất nhiều vô vàn kiến thức cần phải nghiên cứu cho thật kỹ. Và sau một thời gian đủ dài rồi tham khảo ý kiến của rất nhiều người thì ngày hôm nay Emmy cũng đã tự tin để có thể chia sẻ với các bạn trong video clip này. Nhưng mà cũng phải nói trước, đây sẽ là một video clip cực kỳ dài, có thể hứa hẹn sẽ là video clip phá kỷ lục mọi thời đại của Happy Skin. Video clip này khá là học thuật nên là không phù hợp với những bạn nào mà ăn xổi đâu. Tuy vậy thì đây là video clip em nghĩ là vô cùng hữu ích, và các bạn nhớ là phải theo dõi đến cuối clip này rồi hãy chia sẻ với chị, mẹ, những người đang quan tâm về những vấn đề như là nám, tàng nhan. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Để điều trị hiệu quả thì chúng ta cần phải nhận biết được các dấu hiệu này trên da. Không phải là cứ thấy có một đốm sậm màu thì nghĩ đó là nám đâu. Đó có thể là tàng nhan hoặc là những dạng thức của đồi mồi. Vậy làm nào để phân biệt nó? Em thấy là thường thì chúng ta sẽ phân biệt những dạng thức này dựa trên 4 yếu tố. Đó là độ tuổi, biểu hiện, vị trí và nguyên nhân. Bây giờ thì chúng ta sẽ lần lượt đi từng dạng thức một nhé. Đầu tiên là về nám. Từ 18 cho đến 25 tuổi thì thường chúng ta quan tâm nhiều về mụn, đúng không? Nhưng mà từ 25 tuổi trở ra, sau khi sinh con và đặc biệt là từ 40 tuổi thì nám mới là nỗi ám ảnh lớn nhất dành cho chị em. Nám thì có biểu hiện đó là những đốm tròn nhỏ và có kích thước không đều nhau, nhưng mà thường thì to hơn tàng nhang và đồi mồi. Có màu ví dụ như là vàng, nâu sáng, nâu vàng, nhưng nhiều nhất đó là nâu đen. Nám thường mọc tập trung thành từng mảng, chủ yếu nằm ở những vùng da thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng mặt trời như hai bên gò má, mũi, trán, cằm. Nám xuất hiện thường do hai nhóm nguyên nhân bên trong và bên ngoài. Nói về bên ngoài thì chúng ta có ánh nắng mặt trời, ô nhiễm môi trường hoặc là sử dụng mỹ phẩm lột tẩy. Còn nếu mà bên trong thì thường sẽ có 4 nguyên nhân chính. Đầu tiên đó là rối loạn nội tiết tố trước và sau khi sinh con này, hoặc là tiền mãn kinh này, hoặc thậm chí có những người nhạy cảm đến mức độ ấy là cứ mỗi kỳ dâu đến thì họ sẽ lại xuất hiện những đốm nâu li ti, và khi mà kỳ dâu qua thì những đốm nâu đó lại nhạt màu đi. Rồi nguyên nhân bên trong thứ hai đó là có thể là do uống thuốc kháng sinh hoặc là thuốc tránh thai. Thứ ba nữa là có thể do tuổi tác, và cái cuối cùng đó là do di chuyển. Xét về mức độ trầm trọng thì nám sẽ được chia ra làm 3 loại chính, đó là nám mảng, nám sâu và nám hỗn hợp. Nám mảng là loại có chân nám nằm ở lớp biểu bì, tức là lớp trên cùng của da. Nám này xuất hiện theo từng mảng màu khá nhạt. Nguyên nhân là do các nhân tố khách quan từ môi trường như nắng nóng, ô nhiễm hay việc sử dụng mỹ phẩm kém chất lượng, thuốc uống ngừa thai. Nám sâu sẽ có màu sẫm hơn và xuất hiện theo từng đốm nhỏ. Nếu soi trên máy thì có thể thấy ngay chân nám nằm sâu ở lớp hạ bì của da. Nguyên nhân có thể do di truyền, nội tiết tố, hormone thay đổi đột ngột khi mang thai và sau sinh. Trường hợp xuất hiện cả hai loại nám trên thì sẽ được xếp vào loại nám hỗn hợp. Trong 3 loại nám thì nám mảng hay còn gọi là nám nông ấy dễ xử lý nhất, còn nám sâu thì vô cùng lì lợm và khó trị liệu và phải rất là lâu dài, thậm chí là cũng chỉ có thể dứt điểm được 80% thôi. Còn nám hỗn hợp ấy thì sẽ khá là phức tạp vì phải kết hợp nhiều phương pháp khác nhau để xử lý cả hai loại nám trên cùng một khuôn mặt. Nếu mà nám thường xuất hiện ở độ tuổi sau 25 thì tàng nhang có thể xuất hiện ở bất kỳ độ tuổi nào, đặc biệt là đối với cả những người da trắng và mỏng mịn. Nói về da trắng thì Emmy chẳng hạn không được xét là da trắng đâu, mà Emmy là da vàng và có nước da khá là sáng. Còn da trắng ở đây thì thường đó là những người mà có chủng tộc Âu, hay chúng ta hay gọi là Caucasian, người Kafka đó. Thì đối với cả những người đó thì rất là dễ thấy là họ có những cái đốm tàng nhang ở trên mặt, đúng không? Và còn người da vàng hoặc là da màu này hoặc là da đen này thì thường không phải lo lắng mấy về vấn đề là tàng nhang. Tàng nhang là các đốm tăng sắc tố có kích cỡ đầu đinh hoặc hạt vừng, có màu nâu sẫm, nâu nhạt, vàng xám, đỏ hoặc đen, nhưng luôn đậm hơn màu da xung quanh và có ranh giới rõ hoặc không rõ. Tàng nhang thường xuất hiện ở những vùng da hở, ví dụ như là mặt, cổ, lưng hoặc là mặt ngoài của cánh tay, và tăng đậm lên khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Mật độ và màu sắc của tàng nhang thì có thể thay đổi theo mùa, ví dụ như là mùa hè thì tăng lên, còn mùa đông thì giảm xuống. Cơ chế hình thành tàng nhang thì cũng khá là giống so với cả những dạng thức cường sắc tố khác. Đó là khi có một nhóm tế bào sản sinh melanin nhiều hơn so với những tế bào khác ở xung quanh. Cụ thể là khi mà chúng ta tiếp xúc với cả ánh nắng mặt trời thì tế bào biểu bì sẽ hấp thu tia UV và tạo ra một báo động cho cơ thể, tăng cường sản sinh melanin một cách bất thường nhưng lại phân bổ không đồng đều. Từ đó thì hình thành tình trạng là gia tăng sắc tố và tạo nên những đốm đậm màu. Bên cạnh đó cũng có một nguyên nhân khá phổ biến, đó là di truyền. Nếu ba mẹ của bạn có tàng nhang thì khả năng lớn là con cái, tức là bạn ấy, cũng sẽ có
tàn nhang. Tuy nhiên ý, trong một bài báo mà em đọc thì có một bác sĩ cũng có khẳng định rằng là yếu tố di truyền thì không phải là yếu tố quyết định đối với vấn đề là xuất hiện tàn nhang nếu bạn biết bảo vệ da một cách triệt để trước ánh nắng mặt trời. Ngoài ra, các yếu tố như lão hóa, dùng mỹ phẩm quá nhiều, ô nhiễm môi trường do rối loạn nội tiết tố do stress. Loại tàn nhang phổ biến mà chúng ta thường thấy đó là tàn nhang epiphytes, xuất hiện khi tiếp xúc nhiều với ánh nắng mặt trời mùa hè và sẽ mờ dần vào mùa đông, thường có màu nâu nhạt, kích thước khoảng 1 đến 2 mm. Ngoài ra còn một loại đốm nâu nữa không thay đổi theo mùa, thường thì sẽ có màu vàng nhạt cho đến nâu đậm và có kích thước lớn hơn 2 mm, được gọi là đốm sắc tố lentigo, hay có một tên gọi thân thuộc hơn đó chính là đốm đồi mồi. Đồi mồi thì thường xuất hiện ở độ tuổi ngoài 50. Tuy nhiên đối với cả những người có làn da trắng và thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng mặt trời ấy, thì đồi mồi sẽ ghé thăm sớm hơn. Đồi mồi xuất hiện trên da thường là các đốm màu đỏ, nâu, nâu đỏ hoặc đen. Đồi mồi thường được phân chia ra làm hai loại. Một là nổi trên da như nốt ruồi nhưng kích cỡ to hơn và đậm dần. Và một loại đồi mồi khác chỉ nằm bẹt ở trên da. Đồi mồi có xu hướng xuất hiện ở các vùng da tiếp xúc nhiều với ánh nắng mặt trời như mặt, mu bàn tay, cẳng tay, trán, vai và trước ngực. Cũng như tất cả các chứng tăng sắc tố melanin khác, đồi mồi thường xuất hiện ở những người mà thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Ban đầu thì sẽ có màu nâu nhạt và sau đó thì đậm dần lên và có kích thước to nhỏ không đều nhau. Ngoài ra thì yếu tố tuổi tác cũng là nguyên nhân gây ra đồi mồi ở người lớn tuổi. Đó là lý do tại sao mà đồi mồi cũng có một tên gọi khác, đó là đốm tuổi, age spot. Ngoài ra thì một số các nhà khoa học cho rằng việc thường xuyên tiếp xúc với ánh sáng đèn ấy cũng tăng nguy cơ xuất hiện đồi mồi. Phòng bao giờ cũng tốt hơn chữa nha các bạn. Những việc đơn giản ở phía dưới đây ấy, sẽ giúp là bạn ngăn ngừa được những nguy cơ là cường sắc tố. Ngoài ra nếu mà đã bị rồi ý, thì phải tuyệt đối tuân thủ những nguyên tắc này để có thể có được hiệu quả tốt hơn cũng như là ngăn ngừa nguy cơ bị tái phát. Nguyên tắc đầu tiên đã nói rất nhiều lần rồi, đó là phải thoa kem chống nắng và che chắn cẩn thận trước khi đi ra ngoài đường. Bởi vì các bạn thấy rồi đấy, một trong những nguyên nhân lớn nhất khiến cho chúng ta bị nám, tàn nhang, đồi mồi đó chính là ánh nắng mặt trời. Ngoài ra thì rất là nhiều kết quả đã chỉ ra rằng khi mà chúng ta điều trị ấy, thì việc sử dụng kết hợp với cả một kem chống nắng quang phổ rộng thì sẽ mang lại kết quả tốt hơn rất nhiều so với cả việc không sử dụng. Ngoài ra thì các bạn nên sử dụng thêm viên uống hỗ trợ chống nắng để bổ sung thêm chất chống oxy hóa, bảo vệ da cũng như là cơ thể trước những gốc tự do bên trong và bên ngoài. Và rất buồn là không chỉ có tia UV mới là nguyên nhân gây ra nám và đồi mồi đâu, mà một nghiên cứu với cái tên dài ngoằng như thế này đã chỉ ra rằng việc thường xuyên tiếp xúc với cả ô nhiễm môi trường, không khí ô nhiễm với những hạt bụi nhỏ li ti ở trong không khí PM10 thì sẽ làm tăng khả năng bị cường sắc tố lên 20%. Ví dụ, hạt cát thường có kích thước 90 micron, còn nếu mà phấn hoa thì sẽ có kích thước khoảng là 10 PM10. Còn nếu mà những cái khói bụi như là xe máy thì sẽ có kích thước khoảng là 2.5. Tất cả những điều vừa rồi để muốn nói lên cái gì? Muốn nói rằng là cho dù là buổi chiều tối khi trời đã tắt nắng thì chúng ta cũng đừng chủ quan mà trừng mặt ra để hứng bụi ở ngoài đường. Nếu mà đi ra ngoài đường thì vẫn phải che chắn cẩn thận và sử dụng khẩu trang. Mà em thì không sử dụng khẩu trang y tế đâu, vì em thấy là cái đấy cũng chẳng có mấy tác dụng ấy. Thường thì em sẽ sử dụng là 2 lớp khẩu trang và bên trong ấy thì em sẽ sử dụng một loại khá là chuyên biệt. Đây là một sản phẩm của Nhật Bản, của Unicharm đấy. Em mua ở trong siêu thị, các bạn có thể mua ở trong Circle K hoặc các siêu thị khác, em nghĩ là có bán đấy. Thì bạn này ghi là siêu vừa vặn và ngăn khói bụi, đọc ở đằng sau thì thấy rằng là giúp ngăn khói bụi và phấn hoa trong không khí. Nếu mà hiểu nôm na chắc là có thể bảo vệ được khỏi PM10 rồi. Thì em này 15.000 mà có 5 miếng, mình dùng hết 2 miếng rồi, còn 3 miếng như thế này. Và chúng ta thì cứ dùng thôi mà vui lắm. Bạn này được quảng cáo rằng là vừa khít, thoải mái giao tiếp và không lo lem son môi, cũng khá là vui. Em này sử dụng một lần xong rồi bỏ nhé cả nhà. Xong rồi sau đó thì ở bên ngoài em sẽ dùng thêm một lớp khẩu trang thông thường bằng vải như thế này. Đặc biệt là ban ngày thì chắc chắn là cần cái em này nữa để mà chống nắng tốt hơn. Như vậy mới cảm giác yên tâm. Thứ hai là tăng cường bổ sung các thực phẩm giàu chất chống oxy hóa như vitamin A, vitamin C, vitamin E, beta carotene, polyphenol qua đường ăn uống để chống oxy hóa từ bên trong. Thứ ba là luôn ngủ đủ giấc, hạn chế thức khuya và căng thẳng. Thứ tư đó là phải chăm sóc da đúng cách. Ngoài việc sử dụng những sản phẩm đặc trị thì nhớ là phải dưỡng ẩm đầy đủ và sử dụng thêm những sản phẩm mà có chất chống oxy hóa. Bởi vì da mà có chắc khỏe ấy, thì mới hạn chế được nhiều vấn đề về da. Điều cuối cùng cần lưu ý đó là cho dù là điều trị nám hay là tàn nhang hay là đồi mồi thì cũng rất mất thời gian, và không nên sốt ruột mà sử dụng những biện pháp hoặc là những sản phẩm mà không đảm bảo chất lượng.
Đối với cả nám mảng hoặc là nám hỗn hợp ấy thì một phương pháp mà em thấy khá là hợp lý đó là bắt đầu bằng những sản phẩm bôi hoặc là uống, bởi vì là như vậy thì sẽ giúp là gom nám lại và làm mờ đi, thậm chí là có thể xử lý hết luôn. Còn nếu mà vẫn chưa dứt điểm được ấy thì chúng ta có thể áp dụng thêm những biện pháp mạnh hơn hoặc là những biện pháp công nghệ cao. Như vậy ấy thì vừa tiết kiệm mà sẽ hiệu quả hơn. Thậm chí kể cả đối với cả những người nám sâu ấy, thì em nghĩ là cũng vẫn nên kết hợp kể cả những biện pháp là dạng bôi này, dạng uống này và những biện pháp công nghệ cao. Đầu tiên sẽ nói về các hoạt chất được sử dụng để điều trị thông qua đường bôi thì dựa trên cơ chế hình thành nám sẽ chia ra làm 3 nhóm. Nhóm đầu tiên đó là tác động vào các enzyme tham gia vào quá trình tổng hợp melanin. Nhóm thứ hai đó là nhóm mà ngăn chặn sự di chuyển của melanosome. Và nhóm thứ ba đó là nhóm mà tăng quá trình tái tạo da, hay nói nôm na tức là nhóm mà có khả năng tẩy tế bào chết. Nhóm 1 có các chất tiêu biểu đó là hydroquinone và dẫn xuất của nó mequinone, methimazole, tranexamic acid, azelaic acid, kojic acid, N-acetyl-CoA, cysteaminin phenol, arbutin và deoxyarbutin, vitamin C, chiết xuất cam thảo. Hydroquinone được xem là hoạt chất vàng trong điều trị sạm nám nhờ khả năng ức chế enzyme tyrosinase và tiêu diệt tế bào melanocyte. Nồng độ hydroquinone dùng để điều trị nám thì sẽ từ 2 cho đến 5% vào thoa một lần một ngày. Và một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng là sử dụng hydroquinone 2% hay là 5% thì sẽ có tác dụng như nhau trên 80% bệnh nhân đang điều trị nám. Và thường nếu mà sử dụng hydroquinone để điều trị nám thì sẽ thấy có hiệu quả sau 5 cho đến 7 tuần. Nhưng mà thường các bác sĩ da liễu, các chuyên gia da liễu thì cũng khuyên là chúng ta nên duy trì sử dụng từ 3 tháng cho đến 1 năm để có kết quả tốt nhất. Gợi ý một số sản phẩm chứa hydroquinone như hiệu quả rõ rệt nhất và phổ biến nhất thì phải nói đến bộ kit Obagi Nudum Clear Blender and Sulfader với hydroquinone 4%, bao hiệu quả. Ngoài ra thì còn có một số các sản phẩm cũng tạm ổn, tác dụng nhẹ hơn, ví dụ như là Murad Rapid Age Spot and Pigment Lightening Serum, Paula's Choice Resist, Triple Action Dark Spot Eraser 2% BHA Gel. Có 2 lưu ý khi sử dụng hydroquinone. Thứ nhất đó là không nên sử dụng hydroquinone với nồng độ trên 5% trong thời gian dài, bởi vì có thể sẽ dẫn đến những chứng rối loạn da, ví dụ như là da đổi màu thành xanh đen này, da cực kỳ dễ bắt nắng và da dễ bị kích ứng. Thứ hai đó là nên kết hợp hydroquinone với một số các thành phần, ví dụ là glycolic acid, azelaic acid, kojic acid, retinoic acid hoặc thậm chí là corticosteroid để giảm kích ứng và tăng hiệu quả. Sự kết hợp được nghiên cứu và sử dụng rộng rãi là một công thức có chứa hydroquinone, retinoic acid và corticosteroid. Cụ thể đó là hydroquinone 4%, tretinoin 0.05% và fluocinolone acetonide 0.01%. Vì vậy một số các bác sĩ thì có thể kết hợp, ví dụ như là Obagi Nudum thì có chứa hydroquinone 4%, AHA, BHA, vitamin C và E thì sẽ dùng cùng với cả tretinoin 0.05% hoặc nhẹ hơn thì là 0.025% của hãng, hoặc thậm chí là dùng 0.01% của hãng khác. Ngoài ra một dẫn xuất khác của hydroquinone đó chính là mequinone cũng sẽ giúp là phá hủy tế bào sắc tố và làm sáng da. Kết quả của một nghiên cứu lâm sàng cho thấy sử dụng sản phẩm bôi tại chỗ chứa 2% mequinone với 0.01% tretinoin thì có hiệu quả điều trị các chứng tăng sắc tố da tốt hơn khi dùng riêng rẽ từng thành phần. Lời cuối cho hydroquinone và cũng là quan trọng nhất đó chính là mặc dù hydroquinone và những dẫn xuất của nó thì có tác dụng rất là tốt trong việc điều trị nám nhưng lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với cả sức khỏe của con người. Đó là lý do mà các nhà khoa học thì liên tục tìm kiếm những chất có thể thay thế hydroquinone trong việc điều trị nám, và tiêu biểu thì phải nói đến một chất được gọi là methimazole. Methimazole là một hóa chất được sử dụng trong các sản phẩm dạng uống để điều trị bệnh cường giáp. Tuy nhiên khi mà sử dụng trong các sản phẩm dạng bôi thì nó lại có một tác dụng đó là ức chế hình thành melanin, từ đó thì hỗ trợ trị nám hiệu quả mà không gây độc tính. Đặc biệt là hoạt chất này thì đã được FDA chấp thuận để sử dụng trên con người. Kết quả thử nghiệm trên 2 bệnh nhân nám thì cho thấy sử dụng kem bôi chứa 5% methimazole một lần mỗi ngày sẽ giúp cải thiện nám đáng kể sau 8 tuần. Tiếp theo sẽ là một thành phần rất là quen thuộc trong các sản phẩm làm trắng dạng bôi và dạng uống, đó chính là tranexamic acid. Thực ra tranexamic acid thì đã được sử dụng nhiều thập kỷ qua rồi với tác dụng chính đó là cầm máu. Tuy nhiên sau đó thì bác sĩ mới phát hiện ra rằng là chất này thì có khả năng làm trắng tuyệt vời, đặc biệt là có nhiều nghiên cứu đàng hoàng đã chỉ ra là có tác dụng đối với cả nám. Đó là lý do tại sao về sau này tranexamic được sử dụng để trong điều trị nám, tàn nhang và đồi mồi. Một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng nếu mà sử dụng kem bôi có chứa 3% tranexamic acid thì sẽ có tác dụng tương tự với 3% hydroquinone cộng với 0.1% dexamethasone mà không gây tác dụng phụ. Một số sản phẩm bôi chứa tranexamic acid như là Skin Cuticle Discoloration Defense với 3% tranexamic acid,
1% kojic acid và 5% niacinamide. Nhẹ nhàng cũng có ít nhiều tác dụng thì phải kể đến bộ Elixir White của Shiseido nội địa hay là Transino. Trên mạng thì thấy có bày bán một số các loại bột mà chứa tranexamic acid, ví dụ như là Baser Iron Powder mà hay được đọc lái đi là Bicep ấy, hoặc là một loại bột gì đó mà có chứa tranexamic acid 50%. Tuy nhiên Amy thì chưa dùng thử, mà các bạn biết rồi, những cái sản phẩm của Nhật thì rất là khó tìm thông tin. Đó là lý do tại sao mà Amy không thể review cho các bạn được. Nếu mà các bạn muốn thử ấy thì nên tìm hiểu thật kỹ càng nhé. Một thành phần tiếp theo trong nhóm đầu tiên đó là nhóm mà tác động lên hoạt động của enzyme tyrosinase, đó chính là azelaic acid. Trước đây thì azelaic acid đã được chứng minh là có hiệu quả rất là tốt trong việc điều trị mụn và thâm mụn. Gần đây thì các bác sĩ đã tìm ra là sản phẩm này cũng hỗ trợ trị nám tốt bởi vì là ức chế hoạt động của enzyme tyrosinase. Và đây cũng là thành phần mà được nhiều bác sĩ da liễu yêu thích sử dụng bởi vì là có hiệu quả cao mà không gây kích ứng. Một nghiên cứu ở trên 29 người bị nám thì đã chỉ ra rằng nếu mà sử dụng azelaic acid 20% ngày bôi 2 lần thì có hiệu quả tốt hơn so với cả hydroquinone 4% mà không gây kích ứng. Gợi ý một số sản phẩm kem bôi chứa 20% azelaic acid như là Angela Cream, Angela C, Da Cream. Thực ra thì azelaic acid cũng không hoàn toàn lành tính đối với cả da nhạy cảm đâu. Đã là da nhạy cảm thì chả có gì là an toàn tuyệt đối đâu. Nên là em thì khuyên là nếu mà các bạn sử dụng azelaic acid thì giai đoạn đầu chỉ nên sử dụng 2 đến 3 lần một tuần thôi trong vòng một vài tuần đầu tiên. Sau đó thì sẽ tăng dần lên sử dụng mỗi ngày và tăng dần lên là sử dụng 2 lần một ngày. Một chất tiếp theo ở trong nhóm 1 đó chính là kojic acid. Thực ra nếu mà nói về tác dụng trị nám thì kojic acid không cao hơn so với cả hydroquinone, nhưng được ưa thích sử dụng bởi vì là có tính ổn định cao ở trong mỹ phẩm và khả năng gây kích ứng thấp. Thường ở trong mỹ phẩm thì nồng độ kojic acid sẽ được sử dụng là từ 1 cho đến 4%. Kojic acid trong mỹ phẩm dạng bôi thì thường ít được sử dụng một mình mà chủ yếu là kết hợp với các thành phần khác. Một nghiên cứu đã chỉ ra rằng nếu sử dụng kem bôi chứa 10% glycolic acid, 2% hydroquinone kết hợp với 2% kojic acid thì sẽ hiệu quả hơn là sản phẩm không chứa glycolic acid. Chất tiếp theo, cho phép em là không đọc tên bởi vì là tên dài và khó đọc quá. Thì đây cũng là một chất làm trắng mà có tính ổn định cao hơn và ít gây kích ứng hơn so với cả hydroquinone. Thì một nghiên cứu đã chỉ ra rằng là trên một số mẫu tuy là hơi nhỏ, đó là 12 người bị nám, thì nếu mà sử dụng 4% của chất này thì 66% là thấy một kết quả rõ rệt và 29% thì thấy là kết quả vừa phải trong việc điều trị nám. Một chất khác cũng có tác dụng ức chế tyrosinase và giảm sự hình thành của melanin, đó chính là arbutin, và dẫn xuất của nó đó là deoxyarbutin. Arbutin là một thành phần làm trắng được chiết xuất từ quả dâu gấu bearberry có ở trong tự nhiên. Arbutin thì có tác dụng làm trắng chậm hơn hydroquinone nhưng mà an toàn hơn, và nhiều nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng với nồng độ là 1% arbutin thì sẽ cho kết quả rõ rệt, và tốt nhất là nên kết hợp với những chất làm trắng khác, ví dụ như là kojic acid. Ngoài việc làm trắng thì arbutin cũng có tác dụng trong việc là chống oxy hóa và ngăn chặn tác hại của gốc tự do. Gợi ý một số sản phẩm chứa arbutin giúp làm mờ thâm hiệu quả như là IS Clinical Active Serum, The Ordinary Alpha Arbutin 2% với AHA. Vitamin C ngon vừa rẻ đây, đó là một chất chống oxy hóa mạnh và có thể hỗ trợ làm mờ thâm nám thông qua việc là làm giảm hoạt tính của tyrosinase, chứ không phải là ức chế hoạt động của nó một cách hoàn toàn như là các chất khác. Và một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng là nếu mà sử dụng 25% L-ascorbic acid trong vòng 16 tuần thì có thể là giảm thâm nám hiệu quả. Tuy nhiên các bạn biết rồi đấy, vitamin C thì rất là khó bền, rồi dễ bị oxy hóa này, rồi bị phân hủy ở trong dung dịch nước, từ đó thì rất là khó thấm vào trong da. Đó là lý do tại sao mà những dạng thức dẫn xuất của vitamin C thì được sử dụng một cách phổ biến và rộng rãi hơn. Điển hình ví dụ như là magnesium ascorbin phosphate hay viết tắt là MAP thì có hiệu quả khá là tốt trong việc là điều trị sạm nám và đồi mồi. Gợi ý một số sản phẩm vitamin C hỗ trợ điều trị thâm nám hiệu quả, ví dụ như Obagi Professional C Serum 20, Paula's Choice Resist C15 Super Booster, Svia Hydrosis C20 Cream, Peter Thomas Roth Potency Power Serum. Ngoài ra Amy cũng đã từng sử dụng dạng thức đó là vitamin C bột để mà giảm thâm và nám nông, vô cùng hiệu quả, nên là Amy sẽ làm riêng một video clip để review chi tiết cho các bạn nhé. Chiết xuất cam thảo có thể cải thiện tăng sắc tố bằng việc là ức chế sản sinh ra melanin. Thành phần chính ở trong chiết xuất cam thảo là một chất được gọi là glabridin, và chất này thì được nghiên cứu là có thể ngăn ngừa được những
sắc tố sản sinh ra do tia UVB. Gợi ý một số các sản phẩm chiết xuất cam thảo như Neostrata Illuminating Serum. Có thêm 2 sản phẩm nữa nhẹ nhàng hơn mà cũng có thành phần chiết xuất cam thảo, đó là NOS White Lumine và Q's Clearly Corrective. Mặc dù là chưa có nghiên cứu ở trên người, nhưng mà nghiên cứu ở trên cá ngựa thì đã chỉ ra rằng là chiết xuất tảo biển thì có thể là ức chế tyrosinase cho dù là yếu hơn so với cả kojic acid. Đó là lý do tại sao bây giờ chiết xuất tảo biển ấy thì cũng được sử dụng trong một số những sản phẩm là làm trắng và mờ nám. Nhóm thứ hai đó là những chất mà giúp điều trị sạm nám, đồi mồi, tàng nhan bằng việc là ức chế quá trình di chuyển của melanosome. Melanosome nó là một tế bào mà có chứa melanin và vận chuyển chúng lên trên ở những vùng mà tiếp xúc trực tiếp với cả ánh nắng mặt trời. Nhóm cản trở sự di chuyển của melanosome thì gồm có niacinamide và chiết xuất đậu nành. Niacinamide hay còn có tên gọi khác đó là vitamin B3. Đó là một chất mà được sử dụng rất phổ biến trong những sản phẩm trị mụn này, làm trắng này. Và một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng là nếu mà sử dụng niacinamide 2% trong vòng 4 tuần thì sẽ có tác dụng rõ rệt để làm giảm các triệu chứng là tăng sắc tố da. Và ngoài ra thì một nghiên cứu khác đã cho thấy rằng là niacinamide ít tác dụng phụ hơn so với hydroquinone nếu sử dụng lâu dài. Niacinamide thì sẽ có một thắc mắc, đó là có nên sử dụng với cả vitamin C hay không? Thì câu trả lời của Emmy là có thể. Thực ra thì trước đây có một hiểu lầm, đó là không nên sử dụng niacinamide với cả vitamin C vì sẽ gây ra 2 vấn đề. Vấn đề đầu tiên đó là giảm hiệu quả của từng chất, và vấn đề thứ hai đó là sẽ tạo ra một chất gọi là nicotinic acid và khiến cho đỏ da. Mà thực ra thì điều này chỉ đúng khi mà sử dụng là vitamin C nguyên chất thôi, chứ không phải là những dẫn xuất khác của nó. Vì vậy là các bạn hoàn toàn có thể kết hợp ascorbic acid ở những dạng thức khác, không phải là dạng thức nguyên chất, với niacinamide trong quá trình điều trị sạm nám. Gợi ý một số các sản phẩm chứa niacinamide lớn hơn 2% như là Skin Cuticle Discoloration Defense như đã đề cập ở bên trên, hay là Instant Natural Niacinamide Serum, hoặc là The Ordinary Niacinamide 10% với zinc 1%. Một chất khác đó chính là chiết xuất đậu nành hay còn gọi là soy extract hay soybean extract á. Thì gần đây em thấy là được sử dụng khá là phổ biến trong những sản phẩm mà làm trắng, bởi vì đúng là có tác dụng để xử lý các vấn đề về tăng sắc tố da. Và một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng là trên 65 phụ nữ mà bị nám nếu mà sử dụng một loại kem mà có chiết xuất đậu nành liên tục trong vòng 12 tuần thì sẽ thấy có tác dụng rõ rệt, đặc biệt là từ tuần thứ 4 trở đi. Nhóm cuối cùng đó là nhóm những chất mà sẽ làm tăng chu kỳ tái tạo da bằng cách là loại bỏ tế bào chết này, kích thích những tế bào mới được sản sinh này, nhờ đó thì sẽ làm sáng da và đều màu hơn. Những chất này thì bao gồm có như là AHA, BHA, PHA, retinoids và linoleic acid. Đối với cả nhóm những chất này thì Emmy đã làm một video clip riêng để phân biệt cũng như là hướng dẫn sử dụng rồi, thì các bạn có thể theo dõi đường link ở phía dưới nhé. Emmy nghĩ là các bạn cũng sẽ có một câu hỏi, đó là có nên kết hợp các nhóm chất này với nhau hay không? Và câu trả lời là thực ra thì còn tùy. Nếu mà là những nhóm chất này ở trong cùng một sản phẩm thì các bạn thấy rồi đó, cũng có những sản phẩm đã kết hợp rồi. Ví dụ như là sử dụng hydroquinone cùng với cả AHA này, hoặc là vitamin C để kết hợp với tranexamic acid, hoặc là vitamin C để kết hợp với cả chiết xuất cam thảo licorice extract. Còn nếu mà là sử dụng những sản phẩm khác nhau với nồng độ lớn của từng chất một ấy, thì rất là còn tùy vào tình trạng da của bạn có đủ khỏe, đủ dày để chịu được hay không. Và tùy thứ hai nữa là mức độ sạm nám, tàn nhang, đồi mồi của chúng ta có cần thiết phải như vậy hay không. Ví dụ nhá, nếu mà kết hợp hydroquinone với cả tretinoin không phải da nào cũng chịu được, và cũng còn tùy xem là nám có sâu đến mức độ là cần phải kết hợp như vậy hay không. Nói chung ấy, để có được câu trả lời chính xác nhất thì các bạn nên là đến thăm khám trực tiếp bởi bác sĩ hoặc là những chuyên gia da liễu, mà thậm chí em thấy rằng là đôi khi bác sĩ thì cũng sẽ phải kê một cách từ từ, cũng lần thôi, bởi vì là cũng sẽ phải để xem là da của từng trường hợp một thì sẽ đáp ứng như thế nào với thuốc. Thực ra nám, tàng nhan hay là đồi mồi thì không phải là một loại bệnh lý, mà đó là chứng tăng sắc tố ở da thôi. Nên là cũng không có một loại thuốc biệt dược gì đó được thể chế tạo để gọi là điều trị nám hay là tàng nhan hay là đồi mồi cả. Thường những sản phẩm dạng uống ở đây là thực phẩm chức năng mà chứa những hoạt chất này hoặc là vitamin mà đã được chứng minh là có tác dụng làm sáng da. Ví dụ như là glutathione, tranexamic acid, vitamin C, pycnosinol hay là L-cysteine. Về việc uống glutathione, tranexamic acid hay là vitamin C thì Emmy đã có chia
chia sẻ trong video clip là cách trị thâm và dưỡng trắng body rồi. Mọi người xem lại ở đường link phía dưới nhé. Còn trong video clip này thì em My sẽ nói thêm về vitamin E, pycnogenol và L-cysteine. Đầu tiên nói về vitamin E nhé. Thì theo một nghiên cứu ở trên NCBI thì đã chỉ ra rằng là việc bổ sung thêm vitamin E thì sẽ giúp cải thiện sắc tố một cách hiệu quả. Và một nghiên cứu khác nữa ở trên tạp chí là International Journal of Dermatology vào tháng 8 năm 2009 thì đã cho thấy rằng là nếu mà kết hợp bổ sung thêm vitamin E, C, A cùng với cả một loại thuốc có chứa flavonoid là procyacidin thì sẽ có một hiệu quả rất cao trong việc điều trị nám. Tuy nhiên việc bổ sung vitamin E thì nên làm theo hướng dẫn, bởi vì là nếu mà bổ sung quá nhiều thì có thể tăng nguy cơ tử vong. Pycnogenol là một chiết xuất từ cây thông biển ở Pháp và là một chất chống oxy hóa mạnh hơn rất nhiều so với cả vitamin C và vitamin E, sẽ giúp bảo vệ da trước tác động của tia cực tím là nguyên nhân gây ra chứng tăng sắc tố da. Hiệu quả của pycnogenol trong điều trị nám đã được nghiên cứu khi cho 30 phụ nữ bị nám một ngày uống 3 viên pycnogenol mỗi viên 5mg sau mỗi bữa ăn. Kết quả sau 30 ngày thì tỷ lệ nám giảm 80%, hơn nữa không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào. Sở dĩ là cysteine được thêm vào các sản phẩm làm trắng da bởi vì là khả năng làm giảm tác động của tyrosinase, nhưng mà cho đến bây giờ thì vẫn chưa có một bằng chứng khoa học nào cụ thể về tác dụng của L-cysteine trong việc điều trị nám cả. Tóm lại, đối với cả nám nông và những tình trạng tăng sắc tố nhẹ ấy, thì việc sử dụng những sản phẩm dạng bôi thì sẽ là đóng vai trò quyết định, còn các sản phẩm dạng uống thì chỉ là để bổ sung hoặc hỗ trợ thêm thôi. Và cho dù đấy chỉ là những thực phẩm chức năng, nhưng mà em My vẫn khuyên là các bạn nên tham vấn ý kiến của bác sĩ và các chuyên gia trước khi sử dụng. Như em My còn nói lúc nãy thì việc sử dụng các sản phẩm dạng bôi và dạng uống ấy, nên là bước đầu tiên trong quá trình là điều trị nám tàn nhang hoặc là đồi mồi. Tuy nhiên đối với cả nám sâu thì như vậy có thể sẽ là không đủ và chúng ta sẽ cần phải sử dụng thêm những biện pháp mạnh hơn tại spa clinic hoặc là những biện pháp công nghệ cao. Và ở dưới đây thì em My sẽ liệt kê ra một loạt những biện pháp mạnh hơn từ đơn giản cho đến phức tạp để các bạn cùng tham khảo. Phương pháp đầu tiên thường hay sử dụng ở trong các spa và clinic trong những trường hợp thâm nám đó chính là microdermabrasion, hay còn gọi là siêu vi mày mòn hoặc là mày mòn vi điểm. Khi thực hiện phương pháp này, bác sĩ da liễu sẽ mài các vùng da tăng sắc tố bằng cách dùng một chùm tinh thể aluminum oxide được tiếp xúc trực tiếp lên da thông qua một tay cầm để làm nới lỏng và tẩy lớp tế bào chết trên cùng để lộ ra lớp da mới sáng mịn và khỏe mạnh hơn. Ưu điểm của phương pháp này đó là ít xâm lấn, phục hồi nhanh và có khả năng là kích thích collagen và tái tạo da, nên là sau khi mà điều trị thì da cũng sẽ săn chắc hơn. Tuy nhiên phương pháp này trong số các phương pháp mà dùng ở spa và clinic ấy, thì có thể coi như là nhẹ nhất, nên là sẽ chỉ có tác dụng đối với cả nám nông là chủ yếu thôi. Phương pháp tiếp theo phải nói rằng là vừa đơn giản mà lại vừa phức tạp ấy, nhưng hiệu quả rất là cao và cũng sử dụng một cách rất là phổ biến, đó chính là chemical peel hay còn gọi là lột da sinh học. Phương pháp này sử dụng các loại axit thoa lên bề mặt da để lột bỏ lớp da sần sùi tối màu, đồng thời kích thích tái tạo tế bào mới, làm da đều màu và sáng mịn hơn. Glycolic acid nồng độ 30 cho đến 70%, duy trì liệu trình trong 4 đến 6 tuần. Lactic acid là 92% trong 3 tuần, mỗi tuần một lần 10 phút. Mandelic acid thì có thể ở mức 10 cho đến 50%, 1 đến 2 lần một tuần. Salicylic acid là từ 20 cho đến 30% trong 5 tuần, mỗi tuần một lần. Tricloacetic acid từ 15 cho đến 90%, retinoic acid 5 đến 25%. Lý do tại sao mà em nói là vừa đơn giản vừa phức tạp? Đơn giản ấy là vì nghe thì có vẻ là chỉ thấy cần dùng axit ở trên mặt đúng không? Rồi em thấy là gần đây thì cũng có những sản phẩm mà lột tại nhà thì có khác gì hay không? Đây, khác chính là cái sự phức tạp, bởi vì là những sản phẩm mà dùng ở clinic hay là dùng ở spa thì có nồng độ mạnh hơn rất là nhiều. Kỹ thuật viên hoặc là bác sĩ hoặc là chuyên gia phải có khả năng lựa chọn nồng độ phù hợp với từng tình trạng của da. Đấy, các bạn thấy có rất nhiều loại với nhiều nồng độ khác nhau đúng không? Phổ biến thì phải kể đến là salicylic acid để xử lý da dầu mụn này hoặc là thâm mụn này, hoặc là glycolic acid để xử lý những vấn đề về tăng sắc tố. Riêng đối với cả TCA ấy, thì gần đây các bác sĩ cũng rất là ít khi sử dụng bởi vì mạnh quá nên là rất là dễ bị phỏng da, nhưng mà dùng để chấm điểm thì ok. Nói chung ấy, em thấy là lột da sinh học là một phương pháp cực kỳ hiệu quả nếu biết cách sử dụng, và ngoài vấn đề là xử lý nám này hoặc là tàng nhan hoặc là đồi mồi thì cũng có thể sử dụng để xử lý sẹo rỗ.
IPL hay còn gọi là ánh sáng xung cường độ cao thì cũng được sử dụng khá là phổ biến ở trong điều trị tăng sắc tố. Tuy nhiên em thấy rằng là IPL thì thường ít khi sử dụng một cách độc lập lắm, mà hay kết hợp ví dụ như là thuốc bôi hydroquinone chẳng hạn để tăng hiệu quả, hoặc là nếu mà đối với cả nám nông, nám mảng ấy thì IPL có thể là sẽ phát huy được tác dụng, nhưng mà còn đối với cả nám sâu thì sẽ không hiệu quả bằng laser. So với cả 3 phương pháp trên ấy thì phải nói là laser thì phức tạp hơn nhưng mà hiệu quả hơn trong việc xử lý nám nông này, rồi những cái đốm sậm màu và lâu năm, và tùy thuộc vào tình trạng của da thì bác sĩ sẽ điều chỉnh bước sóng để xem là sẽ hoạt động ở trên bề mặt của da thôi hay là đi sâu vào bên trong, đào thải những cái tế bào sắc tố này, rồi ức chế sản sinh melanin, trong khi là sẽ kích thích sản sinh collagen và elastin, khiến da là sáng, đều màu và săn chắc hơn. Các loại laser thường được sử dụng ở trong điều trị nám hiện nay thì có Q-switch laser, QSND Dark, Q-switch Ruby laser, Erbium Dark laser, House Dyed laser và Fractional laser. Trong đó QSND Dark với bước sóng 1064 nanomet là loại laser được sử dụng rộng rãi nhất trong điều trị thâm và sạm nám hiện nay. Khi sử dụng laser để điều trị nám tàng nhan đồi mồi thì để hạn chế những tác dụng phụ như là bị đỏ rát này, bị dễ kích ứng này, thì các bạn nên là làm theo liệu trình cũng như là hướng dẫn của bác sĩ. Đừng vì thấy là hiệu quả nhanh quá nên là làm vượt quá mức cần thiết hoặc là rút ngắn cái thời gian điều trị lại. Và giống như là em có chia sẻ lúc ban đầu thì không nhất thiết là loại nám nào cũng phải sử dụng laser hoặc là sử dụng laser ngay từ ban đầu, vì chi phí của laser thì cũng cao mà. Và có một cái tác dụng phụ của laser mà em cũng không thích lắm, đó là sẽ làm cho da khô. Nên là nếu mà các bạn có sử dụng biện pháp này thì nhớ là phải dưỡng da cho thật tốt. Một biện pháp mạnh nữa cũng có thể xử lý được nám tàng nhan đồi mồi, đó chính là cryotherapy. Phương pháp này sẽ sử dụng nitơ lỏng để phá hủy các tế bào hắc tố da bằng cách đóng băng chúng, làm chúng chết dần. Sau đó thì kích thích tái tạo tế bào mới thay thế, làm da đều màu hơn. Nhược điểm của biện pháp này đó là sẽ gây đau đớn trong và sau khi điều trị, nó sẽ khiến da bị sưng đỏ, phồng rộp, đau rát trong một thời gian. Thậm chí mà nếu tệ hơn ấy thì còn có thể khiến cho độ nâu bị sậm màu này, rồi bị chảy máu, nhiễm trùng và để lại sẹo nữa. Nhưng tất nhiên ấy, nếu mà biện pháp này mà được thực hiện bởi một bác sĩ uy tín và đã được cấp chứng nhận thì ít khi xảy ra những trường hợp như vậy. Video clip đến đây là hết rồi và cảm ơn các bạn là đã chịu khó học theo dõi cho đến tận cùng video clip siêu dài và siêu khô cứng này. Nhưng mà em hy vọng là sẽ cung cấp cho các bạn thật là nhiều những kiến thức bổ ích, không chỉ là cho người tiêu dùng cuối cùng đâu mà kể cả những bạn mà đang làm nghề nữa. Mà tiện đây thì em cũng muốn hỏi mọi người là em thì đang có ý tưởng là sẽ cùng với cả các cộng sự mở ra một trung tâm để chuyên xử lý những cái vấn đề mà rất là phổ biến mà chị em chúng ta đau đáu, ví dụ như là mụn này, rồi sẹo mụn này, rồi thâm nám này. Không biết là mọi người có tán thưởng hay là có ủng hộ hay không. Nên là em rất là mong muốn là nhận được góp ý của mọi người, cũng như là hãy comment ở phía dưới nếu có bất kỳ một câu hỏi cụ thể nào. Và hẹn gặp lại các bạn trong video clip theo của Skincare Class nhé. Bye bye.